Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình làm cái clip để chia sẻ với các bạn đến một cái cách để chúng ta có thể xử lý cái bậc cuối cùng, cái sự kết nối giữa cái bậc cuối cùng của cầu thang với lại cái mặt sàn tầng kế tiếp. Thì cái clip này thì mình sẽ làm theo yêu cầu của một bạn khán giả trên kênh đã gửi cái video clip về cho mình để truyền đạt về một cái kinh nghiệm mà bạn ấy đã thu lượm được trong quá trình nghiên cứu ở trên internet. Bạn ấy muốn chia sẻ cái kinh nghiệm này đến với mọi người thì thông qua kênh của mình. Thì trước khi làm clip thì mình cũng hết sức là gửi lời cảm ơn đến bạn Gia Hoàng đã rất là có tâm và với lại cộng đồng sử dụng Revit, đặc biệt là những anh em mới bắt đầu tiếp cận Revit và gặp những cái vấn đề như thế này. Thì để bắt đầu cho cái clip ấy thì mình sẽ chiếu lại nguyên cái clip mà bạn Gia Hoàng hay là Hoàng Gia đó đã gửi. Xin lỗi nha, mình không biết tên chính xác của bạn là Gia Hoàng hay là Hoàng Gia, hay mình tạm gọi theo cái email nha. Bạn Gia Hoàng có gửi cái clip cho mình về cái cách mà xử lý cái bậc cuối cùng, sự kết nối giữa bậc cuối cùng của cầu thang với cái sàn. Thì cái vấn đề này ở trên kênh của mình đã có một cái ở trên kênh của mình cũng đã có một cái clip. Thì các bạn lên trên kênh của mình vào phần danh sách phát ấy, thì nó có cái danh sách là vẽ cầu thang trong Revit. Thì tất cả những cái vấn đề liên quan cầu thang mà mình đã làm clip thì mình tổng hợp vào trong cái danh sách này. Các bạn từ chưa biết vẽ cho đến là từ vẽ cơ bản cho đến xử lý như thế nào các bạn chưa biết thì các bạn thì vào trong clip này các bạn xem. Đồng thời mình cũng có một cái clip đó là tổng hợp 3 cách xử lý kết nối cầu thang với lại cái bậc cuối cùng của cầu thang với lại cái sàn tới, cái sàn của cái chiếu tới hay là cái sàn mà cái cầu thang nó tiếp cận đấy đó, thì mình cũng có cái clip như thế ở trên cái kênh này. Thì đồng thời ở trong cái clip của bạn Gia Hoàng này thì nó sẽ có là một cái cách tiếp cận khác, nó cũng nhẹ nhàng hơn. Để chúng ta tiếp tục xem cái clip nha. Thì tất nhiên là clip bạn Gia Hoàng này thì chúng ta mình vừa bật cho mọi người xem, vừa bật cho mọi người xem lại vừa thuyết minh ở trong này. Thì đối với cái cách làm của bạn Gia Hoàng ở trong cái clip này thì bạn vẫn vẽ một cái cầu thang dạng assembly như bình thường, để chúng ta là có cái mặt bậc và có cái có phần mặt bậc và có phần đối bậc hay còn gọi là cổ bậc đấy, đầy đủ để chúng ta có một cái khuôn để sau này khi mà chúng ta đưa vào chúng ta vẽ tiếp những cái model in place, tiếp những cái thành phần cấu tạo riêng của những cái thang theo cái khuôn này. Thì khi mà các bạn làm cái cầu thang với Revit thì cái điểm khó chịu của nó là khi các bạn khai báo đầy đủ độ dày của mũi bậc của cái cổ bậc thì nó sẽ, khi mà xem trên mặt bằng thì nó sẽ có một cái khe hở như thế này. Và cái khe hở này thì mình cũng có giải thích là vì sao nó có cái khe này ở trong cái clip mà trên kênh của mình đã nói với các bạn đấy. Thì đây là cái khe hở mà gây đau đầu cho rất là nhiều bạn đây. Thì đối với cái khe hở này thì với cái cách xử lý của bạn ở trong clip này đó là bạn sẽ dựng thêm sử dụng thêm cái công cụ là ở đây, cái công cụ là dựng thêm một cái chiếu tới cho cái cầu thang. Thì ở đây bạn dùng cái công cụ là landing. Ở đây lúc mà mình sẽ tua lại cái chỗ này nếu như mà bạn nào không để ý nha. Thì để xử lý cái khe đó thì đây bạn sử dụng cái công cụ ở trong cầu thang là landing, tức là dựng thêm một cái chiếu. Cái landing này là dùng để chúng ta dựng cái chiếu nghỉ và cái chiếu tới. Thì đối với một cái cầu thang thì các bạn lưu ý là khi mà các bạn làm những cái gì mà liên quan đến một cái bộ phận ở trong Revit thì các bạn cũng phải lướt lại một chút xíu về cấu tạo cơ bản của những cái cấu trúc đó ở ngoài thực tế, hoặc là theo cái sách cấu tạo mà chuẩn mực của các bộ phận nó như thế nào, thì chúng ta sẽ có cái phương án để chúng ta có thể là thao tác vẽ và xử lý nó tốt nhất có thể ở trong Revit. Ví dụ đối với cái cầu thang ở trong các cái sách cấu tạo về chuẩn của một cầu thang thì nó sẽ bao gồm một bộ phận là cái chiếu tới và cái chiếu nghỉ là cái phần mà chúng ta sẽ nghỉ chân ở giữa hai vế thang, còn cái chiếu tới là cái chỗ mà chúng ta sẽ tiếp cận đến đây. Và theo như cái cấu tạo mà hoàn chỉnh thì cái chiếu tới này nó sẽ
riêng, chính xác là các bạn sẽ vẽ riêng so với lại cái hành lang giao thông ở các tầng phía trên. Nhưng mà do là cái thực tế thiết kế ở chúng ta là các cái nhà lô phố xuất hiện nhiều, cho nên là diện tích nó không đủ cho chúng ta là vẽ đầy đủ một cái chiếu tới đầy đủ, cho nên là thường chúng ta sẽ ghép chung cái cầu thang với cái hành lang. Thành ra là khi mà chúng ta gặp nhiều xử lý, những cái xử lý phức tạp liên quan đến cầu thang, ví dụ như xử lý cái chỗ bậc như thế này, và xử lý cái cầu thang và cái xử lý lan can ở chỗ mà cầu thang đi lên cái tiếp nối với cái sàn, các bạn thường là than vãn là cái khúc cua của những cái khúc bẻ của cái lan can nó khó xử lý. Đó là do chúng ta là vẽ nó chúng ta vẽ tắt, rồi chúng ta vẽ theo trường hợp thực tế là ghép chung cái chiếu tới của một cái cầu thang với lại cái hành lang chung, thì nó sẽ dẫn đến nhiều vấn đề nó nhức nhối, nó phức tạp như vậy. Còn nếu như các bạn có đủ điều kiện ở đây là gì? Điều kiện về mặt diện tích, điều kiện về mặt không gian, các bạn có thể vẽ được một cầu thang đúng chuẩn, thì tin rằng là các bạn sẽ không phải quá đau đầu để xử lý những vấn đề liên quan đến cầu thang như là khi các bạn vẽ những công trình thực tế như hiện nay. Quay trở lại đây thì bạn Hoàng Gia là tóm tắt, Gia Hoàng hay Hoàng Gia, bạn ấy đã tóm tắt là cách để xử lý cái chỗ này bằng cách là các bạn sẽ vẽ thêm một cái landing ở chỗ cái bậc cuối cùng này, và sau đó thì bạn vẽ cái mặt sàn hoàn thiện của cái này. Thì để xử lý mặt sàn, cái sự kết nối đây, thì bạn split cái mặt sàn này ra, và bạn sẽ dùng các cái công cụ là ẩn hiện nét để bạn có thể là có được một cái và thay đổi cái vật liệu như thế này, để chúng ta sẽ có được một cái phần kết nối giữa cầu thang với lại cái tầng trên nó gọn gàng hơn ở trong trường hợp, và đồng thời cũng khử được cái khe này đi. Thì đó là cái cách làm của bạn đã gửi clip về trên kênh, và nhờ kênh để có thể truyền đạt đến với lại đông đảo những người sử dụng khác, để các bạn có kinh nghiệm xử lý tùy theo từng trường hợp nào chúng ta xử lý cụ thể. Thì tóm tắt lại cái clip về mặt thao tác nó là như vậy nha. Đây là cái clip gốc của bạn ấy đã gửi về trên kênh của mình, nên mình cũng gửi lại cho các bạn để các bạn có thể xem. Thì bây giờ quay trở lại cái vấn đề ở chỗ này, nếu đi vào trong cái trường hợp thực tế này, ở đây thì mình có nói với các bạn là thông qua cái việc mà tiện cái clip để trao đổi của bạn vừa mới gửi về cái kinh nghiệm xử lý như thế, thì mình cũng thôi tiện cái thời lượng của clip thì mình cũng hướng dẫn các bạn từng bước một chỉnh cái lan can kiểu như thế này nha. Rồi bây giờ chút nữa chúng ta sẽ chỉnh, rồi bây giờ chúng ta sẽ xóa đi để chúng ta trao đổi kỹ hơn ở cái chỗ mà cái cách làm của bạn vừa mới chia sẻ đó. Thì đối với cách làm này thì đây là một mình nghĩ đây là một cái kinh nghiệm hết sức là thú vị và nhẹ nhàng giúp cho chúng ta. Thì cái kinh nghiệm ở đây là nếu như mà các bạn xử lý theo cái cách như thế này, thì các bạn nên là, đối với quan điểm của mình thì các bạn nên là cái bậc cuối cùng đấy, cái phần chiếu nghỉ đó, các bạn nếu như các bạn làm theo cách này thì cái bậc cuối cùng là cái bậc này các bạn nên vẽ theo hết cái phạm vi mà các bạn muốn làm cái sự kết nối với cầu thang ở đây. Ví dụ trong trường hợp mình giả sử kết nối hết từ đây thì mình sẽ vẽ cái landing này nó chạy hết từ đây. Đồng thời ở trong cái phần mà edit type của cái cầu thang này ấy, thì các bạn lưu ý cho là cái phần mà landing type này thì chúng ta sẽ kích vào cái mục xem as run này để làm cái gì? Để trong cái phần mà bậc thang của chúng ta có khai báo về độ dày, chúng ta có khai báo về độ dài của mũi bậc, thậm chí chúng ta có khai báo cái profile của mũi bậc như thế nào, thì cái phần landing nó sẽ nhảy theo. Và khi cái phần landing nhảy theo ấy, thì rõ ràng là nếu như các bạn muốn tạo ra một cái cầu thang mà nó có cái mũi bậc như thế này thì chúng ta sẽ có ngay cái phần kết nối, nó cũng có cái phần mũi dư ra như thế này đó, và chúng ta sẽ có ngay cái chuyện này. Đó là cái kinh nghiệm thứ nhất bổ sung thêm vào trong cái cách vẽ của bạn vừa mới gửi về cho kênh. Cái thứ hai đó là đối với lại cái sàn, thì tất nhiên là vẫn theo như tinh thần mà mình đã nói với các bạn trong các clip về triển khai chi tiết ở trên kênh. Đồng thời cũng trong cái clip này mình cũng có nói, đó là các bạn muốn xử lý cho nó hợp lý thì các bạn vẽ đầy đủ các lớp cấu tạo vào là ok. Ví dụ như trong trường hợp này, cái mặt sàn này mình vẫn nhắc nhở các bạn là các bạn vẫn phải vẽ cái mặt tô sàn ở đây, nếu như cái phần này là cái phần tự do nha. Một cái thứ hai là cái phần sàn đây chúng ta sẽ có phần cốt sàn riêng, sàn chịu lực riêng và phần sàn hoàn thiện riêng. Thì ở đây mình lười thì mình vẽ chỉ có cái lớp hoàn thiện trên cùng thôi, nhưng mà đây là một cái sàn riêng. Cái biên độ sàn này kết nối như thế nào thì tùy theo thiết kế cụ thể của các bạn nha. Và nếu như mà cái phần mà cái
chiếu tới này chúng ta kết nối lên đây thì các bạn lưu ý cho là cái phần chỗ này nếu như chúng ta có sàn hoàn thiện của riêng chỗ này nữa thì các bạn cũng phải vẽ luôn riêng cái sàn hoàn thiện chỗ này nha. Chứ còn và cái trường hợp này thì mình sẽ nói luôn đó là cái cầu thang này chúng ta sẽ không có, đối với trong Revit chúng ta sẽ không có thể son cái cầu thang với cái sàn để chúng ta trừ ra những cái vấn đề ở đây được. Cho nên là các bạn vẽ thì các bạn nhớ là vẽ các cái lớp cấu tạo ở đây nó đầy đủ, nó cẩn thận. Thì đó là hai cái lưu ý của mình đối với lại cái cách vẽ này của bạn đã muốn chia sẻ, của một bạn khán giả trên kênh là muốn chia sẻ với đến mọi người. Thì khi mọi người làm theo này thì mình có hai cái lưu ý như thế để mọi người xử lý tốt hơn. Thì túm lại đây là một cái cách xử lý nó cũng nhẹ nhàng và nó cũng khá là hay đấy. Rồi một lần nữa xin cảm ơn bạn Gia Hoàng hay Hoàng Gia đã gửi email và clip về cho kênh nha. Rồi tiếp tục đến cái nội dung thứ hai, như mình đã nói đó là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn, nếu như bạn nào chưa biết, là chỉnh một cái lan can ở dạng con tiện như thế và đi từ dưới lên trên này cho nó hợp lý. Thì việc đầu tiên đó là chúng ta sẽ vẽ cái lan can ra. Sau khi chúng ta có cái cầu thang này rồi, chúng ta vẽ lan can thì các bạn sẽ vào trong Architectural và chúng ta sẽ vào trong cái railing. Ở đây mình sẽ dùng cái railing mặc định của Revit nha. Ở đây mình sẽ dùng cái railing mặc định của Revit. Sau đó thì mình sẽ vẽ nhanh bằng cách là mình pick cái line này. Đây, chúng ta sẽ có một cái line này. Chúng ta bấm finish thôi. Sau khi finish xong thì chúng ta sẽ có một cái lan can mặc định như thế này. Và mình sẽ pick new host cho nó, chúng ta sẽ đưa lên đây rất là nhẹ nhàng nha. Mình thấy là một cái chuyện là cái trụ lan can này lúc này nó đi ra khỏi cái bậc này một chút xíu, thành ra là chắc là do cái, thì vì lý do là do cái railing này nó sẽ nhận cái đường mà chúng ta pick vào đó làm cái đường rail path nó làm tâm, thì các bạn muốn nó vào trong thì các bạn sẽ chỉnh offset cho cái railing này. Chẳng hạn ở đây mình sẽ chọn cái này và mình ở đây mình sẽ close đi những cái view mà nó không cần thiết nha. Chúng ta giữ lại cái view này, chúng ta sẽ cho nó offset vào, ví dụ mình sẽ cho nó offset vào khoảng 25 chẳng hạn như thế, bao nhiêu thì tùy các bạn nha. Ở đây là mình tạm thời mình offset vào trong này là 25. Thì mình sẽ có một cái lan can nó như thế này. Rồi ở cái chỗ này đó mình thấy một cái chuyện đó là cái lan can này đang bị gấp đúng không? Nó bị gấp là khi mà do cái độ chuyển từ cái đường này đi lên nó không có đủ. Nếu trong trường hợp mà các bạn có đủ không gian và thời gian không gian để các bạn có xử lý cái này thì các bạn sẽ edit cái path cho nó, ví dụ như edit path ở đây và mình sẽ cho cái này nó move lên đây khoảng ví dụ như mình 50 đây nó sẽ báo là cần phải làm như này. Rồi finish. Thì các bạn sẽ thấy một cái chuyện là cái lan can này của chúng ta nó vẫn còn có độ gấp đúng không? Như vậy chúng ta thêm một chút xíu nữa, các bạn cứ test từng chút một thôi, không có gì phải lo lắng cả. Các bạn khi chỉnh lan can thì mặc dù nhìn nó có vẻ rắc rối đấy, nhưng mà khi mà các bạn đã hiểu nó rồi thì các bạn cứ làm từ từ thôi là nó sẽ ra nha. Thêm 50 nữa. Lại tiếp tục còn bị hở đúng không? Chúng ta đây, đây. Rồi chúng ta lại kiểm tra ở trên cái phối cảnh. Đây các bạn thấy cái đoạn, nếu như cái đoạn này các bạn thích nó chuyển như thế này thì ít nhất các bạn sẽ phải có cái khoảng lùi vào đây khoảng 100. Rồi bây giờ nó lại có một cái phát sinh thêm một cái hiện tượng nữa là tại sao mà cái lan can, cái thanh trụ chúng ta nó không có nằm trên mặt bậc mà nó nằm như thế này. Không biết là có cái chuyện gì xảy ra không, chúng ta thử nha. Edit path. Trong cái path này nó có cái mũi tên này, chúng ta thử xem thử nào. Các bạn thấy là giờ ở đây nó có cái mũi tên. Nếu như bạn nào chưa biết thì mình cũng nói luôn lại một lần nữa. Tất nhiên là cũng lại ở trên kênh của mình cũng có một cái clip hết sức là chi tiết là về cái chuyện là cái thông số là như thế nào rồi nha. Nhưng mà trong cái clip này để tranh thủ về cái chuyện là minh họa các bạn cụ thể để các bạn biết được là các cái thông số đây trong thực tế nó sẽ chạy ra như thế. Ở trên này chúng ta có cái Revit là lan can nha. Và trong cái Revit lan can này, trong cái list này nó có một cái Revit này dành cho hướng dẫn cặn kẽ về baluster trong railing nha. Để các bạn, nếu như các bạn chưa rõ những cái thông số nó ý nghĩa như thế nào thì các bạn mở lại cái clip này, mặc dù nó hơi buông tẻ một chút xíu nhưng mà xem thì cũng biết được có những cái ý nghĩa thông số để chúng ta chỉnh cho hợp lý. Rồi quay trở lại đây, cái mũi tên ban nãy đó là cái gì? Ở trong cái railing này nó có một cái này, đây nó có cái gọi là
sketch orientation, có nghĩa là sao, là cái hướng của cái lan can đấy. Trong trường hợp mà các bạn thấy, đặc biệt cái này nó chỉ hữu dụng rõ ràng khi các bạn vẽ một cái lan can ở trên bề mặt dốc, đặc biệt là bề mặt cầu thang, để các bạn vừa thấy mình minh họa cho các bạn xem đấy. Ban nãy á, là cái đường nó, cái hướng của nó đi như thế này, đúng không, thì nó sẽ làm cho cái trụ lan can này nó bắt không đúng cái mặt chúng ta mong muốn. Nếu vậy thì chúng ta sẽ có một cái cách suy nghĩ ở đây là chúng ta sẽ đảo cái hướng của cái đường sketch lại, toàn bộ cái đường sketch lại bằng cách là các bạn bấm vào đây một cái, nó sẽ đảo lại. Bây giờ nó thay vì nó tính từ dưới lên, bây giờ nó tính từ trên này xuống. Ok, thì như vậy thì chúng ta nếu như mà đảo lại, chúng ta sẽ có được một cái tình trạng nó ok hơn. Rồi, đó là cái chuyện đầu tiên. Cái chuyện thứ hai, xin lỗi, còn chuyện đầu tiên là cái chuyện mà canh chỉnh vị trí của lan can so với cái đường dẫn, đồng thời là chỉnh cái đường dẫn một chút xíu ở đây để chúng ta có một cái độ chuyển nó mượt mà hơn. Nếu như nhắc lại nữa, nếu như chúng ta có đủ không gian để chúng ta làm cái chuyện này. Còn nếu như các bạn mà cái nhà của bạn đã thiết kế nó chật hẹp quá, chúng ta không làm được cái chuyện này thì chúng ta bỏ qua một bên nha. Rồi sau đó thì chúng ta sẽ vào edit type của cầu thang này, và tất nhiên là chúng ta duplicate những cái loại cầu thang của chúng ta. Lan can cầu thang. Ok, mình sẽ đặt tên, đừng có chỉnh vào cái loại góc nha. Sau đó thì mình sẽ chỉnh tiếp. Bây giờ trong cái cấu trúc của cái cầu thang này ấy, nếu như bạn nào chưa biết thì trong cái cấu trúc của cầu thang này thì cái thanh này á, thì những cái thanh ngang này nó gọi là thanh rail, và đặc biệt là cái thanh ở trên cùng này nó gọi là top rail, tức là cái thanh ở trên cùng này, và những cái thanh dọc này á, thì cái trụ lan can nó gọi là baluster nha. Như vậy thì bây giờ ở trên này mỗi mặt bậc các bạn thấy là mỗi bậc nó có 2 cái baluster. Bây giờ chúng ta muốn giảm nó lại thì chúng ta có thể vào trong edit type của cái cầu thang này, và các bạn sẽ vào trong cái mục baluster placement này. Thì trong baluster placement á, thì mình trong clip trước mình có giải thích rất là kỹ rồi, thì mình không nhắc lại nữa. Nhưng mà ở đây mình chỉ nói một điều là, một khi mà các bạn đã bật cái dấu tích này lên thì toàn bộ những thông số ở phía trên này coi như là vứt đi nha. Chúng ta sẽ không có quan tâm đến thông số, cho nên nó bị theo thuộc tính. Là ở đây cái thông số này là cái gì mà ghê vậy, thì ở đây nó có một cái thông số là U baluster per trick on stair, có nghĩa là mỗi bậc thang chúng ta có bao nhiêu cái trụ lan can. Một khi chúng ta bật này lên, ví dụ như chúng ta ở đây là 2, chúng ta sẽ chỉnh là 1 nha. Và chỗ này là cái family dành cho những cái trụ này, và cái lúc này nó sẽ đi theo family này, nó sẽ không theo family này nha. Ví dụ như đây chúng ta bấm ok. Thì sau khi chúng ta chỉnh cái chỉ số của mỗi bậc này sang là một trụ, thì các bạn sẽ thấy là trong cái lan can của chúng ta là mỗi bậc chúng ta sẽ có một trụ thôi. Và lúc này thì những cái trụ ở những cái vị trí này, nó ở đây xuất hiện thêm những cái trụ như thế này, thì những cái trụ mà ở vị trí này, đây nó gọi là trụ ở vị trí đầu lan can nhé. Cái này là trụ này là vị trí giữa của lan can. Ở cái trụ này là cái bẻ góc như thế này, và cái trụ này nó nằm ở cái vị trí là cuối của lan can. Như vậy thì khi chúng ta edit type nó nha, thì các bạn muốn tắt cái trụ đi thì chúng ta sẽ có những cái vị trí này, đầu này, chúng ta sẽ tắt cái đi, tạm thời chúng ta tắt đi nha. Và sau đó thì chúng ta sẽ tắt cái này đi, nên chúng ta sẽ tắt cái này đi, nên chúng ta bấm ok. Rồi kế tiếp đó là cái việc kế tiếp chúng ta sẽ đi chỉnh cái profile tay vịn. Ví dụ chúng ta có những cái profile tay vịn như thế này, hoặc nếu như các bạn muốn load những profile tay vịn khác, các bạn đưa vào thì chúng ta sẽ có vào trong insert nữa, các bạn sẽ load profile nha. Load family, ở đây chúng ta sẽ vào trong cái mục là profile cho tay vịn, và chúng ta sẽ có là railing. Ở trong này nó có nhiều profile, chúng ta load nếu như bạn nào chưa biết load. Sau đó thì chúng ta sẽ đi load cái profile cho cái trụ. Thì cái trụ thì bạn cũng vào trong family của Revit, nếu như các bạn nào không có thư viện riêng, và các bạn sẽ vào trong cái phần railing, và cái trụ nó gọi là baluster thì chúng ta sẽ load trong phần baluster này. Ví dụ ở đây mình sẽ load cái loại trụ đó là cái trụ lan can, mình sẽ dùng cái trụ này, domestic này. Chúng ta sẽ có cái domestic này. Sau khi mà load vào thì trong cái này mình load rồi, thì khi các bạn đã load vào rồi thì chúng ta sẽ chỉnh cái chuyện đó là edit. Chúng ta sẽ edit type, và chúng ta sẽ đổi những cái trụ này sang domestic. Thì các bạn lưu ý là khi chúng ta kích hoạt này rồi thì những cái này nó không liên quan, chúng ta sẽ không cần phải đổi, chúng ta chỉ đổi đây thôi. Nó sẽ sang cái khi mà load vào domestic này, và chúng ta bấm apply, chúng ta bấm ok nha. Ok, các bạn sẽ thấy là lúc này những cái thanh trụ này chúng ta nó đã chuyển sang cái dạng cái thanh trụ lan can đó rồi. Rồi kế tiếp bây giờ chúng ta đưa những cái vị trí này, những cái vị trí này vào góc này, chúng ta sẽ load những cái trụ đặc biệt hơn. Ví dụ chúng ta load family,
và chúng ta sẽ vào trong lại railing và chúng ta sẽ vào trong baluster tiếp. Thì ở trong này ví dụ như đây chúng ta mình sẽ dự định lấy cái này hoặc là lấy cái này ra mình lắp vào những cái vị trí đó. Thì mình ví dụ ở đây mình đã load cái này vào rồi đúng không, newer domestic này, thì chúng ta sẽ cho nó vào những cái vị trí như thế này và chúng ta sẽ chỉnh tiếp. Đây là mình nhắc lại nữa, đây là vị trí bắt đầu của lan can, đây là vị trí mà cái lan can ta vẽ góc, và đây là vị trí kết thúc của cái lan can theo cái đường mà chúng ta vẽ nha. Thì chúng ta sẽ có là edit type và chúng ta sẽ đưa nó vào những cái vị trí này. Ở đây bạn nãy chúng ta chọn là none, bây giờ start post chúng ta sẽ cho sang cái domestic này 900 hoặc 950 gì tùy các bạn nha. Ở đây mình sẽ cho cái 900 hoặc 950 nha. Và các bạn sẽ kiểm tra cho nó, ví dụ cái chân của nó là cái host ở đây là cái cầu thang của chúng ta, cái base offset là từ cái host lên là 00, thì chúng ta sẽ gần như sát cái mặt của tạo hình của cái cầu thang đó. Cái đỉnh top của nó là sẽ căn cứ theo cái top rail element là cái thanh ở bên trên, và chúng ta sẽ có top offset ở đây. Ok, và cái khoảng cách của nó thì có thể là tính từ đây ra là nếu như các bạn tạm thời các bạn để không đi space 00 để xem được có vấn đề gì xảy ra không nha. Chúng ta 00 hết đã rồi, chúng ta ok. Sau khi thế vào xong rồi chúng ta ok nha. Thì các bạn sẽ thấy là những cái vị trí này nó bắt đầu là nó xuất hiện những cái trụ đặc biệt ở đây, trụ đầu, trụ cuối, và ở đây chúng ta sẽ có là cái trụ cuối đây. Chúng ta sẽ đi chỉnh từng trụ một. Đầu tiên là cái trụ ở giữa này nó gọi là trụ corner. Chúng ta sẽ thấy một cái chuyện là cái lan can này nó gặp cái trụ này ở vị trí này, chúng ta thấy chưa vừa mắt lắm, chúng ta muốn cao hơn một chút xíu thì chúng ta sẽ vào trong edit. Xin lỗi, chúng ta sẽ chọn lấy cái lan can này, chúng ta sẽ vào trong edit type. Cái trụ ở góc thì chúng ta nó là cái corner đúng không, chúng ta sẽ chỉnh cái corner trước, và đây là cái đế của nó thì nó nằm ở trên cái bậc này đúng rồi, chúng ta không có vấn đề gì phiền hà với nó hết. Chúng ta muốn cho cái đầu nó cao lên chút xíu thì ví dụ cái đầu nó tính theo cái top rail rồi, chúng ta sẽ không có thay đổi gì được hết, thì chúng ta sẽ cho nó lên là từ top rail chúng ta cho nó lên khoảng, ví dụ như mình lấy ví dụ như mình cho nó lên khoảng 5 cm, tức là 50. Chúng ta bấm ok nha, apply, chúng ta bấm ok. Sau khi ok xong chúng ta sẽ thấy nó lên được 50 thì cái lan can chúng ta nó kiểu thế này, chúng ta thấy vừa ý rồi thì chúng ta có thể dừng, hoặc là các bạn không thích thì các bạn hãy cho nó xuống một tí là 40 30. Tương tự như vậy đối với là cái trụ này, nếu như cái trụ này các bạn cũng muốn nó lên 50, đồng thời ví dụ như cái vị trí này nó hơi bị dư ra so với lại cái mép này, chúng ta muốn lùi nó vào một tí thì các bạn sẽ cũng lại chỉnh ở trong cái thông số ở đây thôi. Chúng ta sẽ vào edit type nha, và chúng ta sẽ cái trụ này nó gọi là trụ N đúng không, thì như vậy chúng ta sẽ cho thử nó lên là nó cao, cái trụ góc nó lên 50 thì cái trụ này nó cũng cao lên 50, đồng thời cái vị trí của nó so với là cái vị trí N đó là các bạn muốn cho nó thuộc vào, ví dụ như thuộc vào 20 chẳng hạn, như vậy chúng ta apply và ok. Các bạn thấy ở đây nó tụt vô này, nó tụt vô, đồng thời là cái cổ này nó cũng cao lên một chút xíu nha, nó cao lên một chút xíu so với cái nó bằng với cái này, tại vì hai cái này thì nó đang cùng một khoảng với nhau, chúng ta chỉnh nó bằng với nhau cho nó đẹp nên mình mới cùng âm 50 luôn. Và cái lúc này khi mà các bạn chỉnh xong thì các bạn, nếu như trong trường hợp các bạn lùi vào này vẫn chưa đủ, bạn muốn lùi vào hơn thì các bạn chỉnh vào hơn, thì cái đầu này bị thòi ra, cái đầu này nó sẽ có trường hợp cái đầu rail nó thòi ra. Khi mà cái đầu rail thòi ra thì các bạn sẽ giảm khoảng cách lùi vào đó, mà các bạn sẽ thu cái khoảng cách của cái rail lại nha, thì nó mới được nha. Rồi được hai cái trụ đó, bây giờ đến cái trụ này thì bây giờ nó nằm chen chúc ở trên cái bậc này và nó không có xuống dưới đây. Thì chúng ta đầu tiên cái trụ này trụ star đúng không, thì chúng ta sẽ vào trong này, chúng ta edit, xin lỗi nha, mình sẽ vào trong này, mình lại tiếp tục edit type của cái cầu thang này tiếp, và mình sẽ cho cái trụ này nó nằm vị trí star là bắt đầu. Thì như vậy như cái logic ban nãy chúng ta sẽ cho nó một cái khoảng cách là, ví dụ như chúng ta sẽ cho nó lùi ra một đoạn là bao nhiêu đó, chúng ta sẽ cho nó lùi ra một đoạn là bằng 200 đi, nếu mặt bậc chúng ta 250, chúng ta cứ cho nó lùi ra khoảng 200 để xem nó có vấn đề xảy ra không. Này, nó sẽ ra được đến đây, và khi mà nó ra được đến cái chỗ này thì nếu như về mặt khoảng cách và không gian này các bạn cảm thấy như thế này là vừa rồi thì các bạn có thể cho nó tạm thời nó dừng ở đây. Còn nếu như về mặt khoảng cách và mặt không gian mà các bạn cảm thấy nó chưa vừa lòng lắm thì các bạn có thể cho ra hơn hoặc là vào hơn. Ví dụ như ở đây mình ra 200 này nó sẽ vừa rồi. Bây giờ nó sẽ còn một cái vấn đề nữa là cái đế này nó chưa nằm xuống cái mặt sàn đúng không? Đó thì chúng ta sẽ chỉ việc là chúng ta sẽ đo cái khoảng cách này là bao nhiêu. Ví dụ từ đây đến đây nó vào khoảng 34 thì chúng ta sẽ cho cái chân nó tụt xuống 34 thôi. Các bạn sẽ vào trong này edit nha. Và cái trụ này, cái chân của nó đây, cái chân của nó là cái phần base này, các bạn sẽ cho nó tụt xuống là 34 đó, hoặc là 35 nhá, nếu như mà các bạn muốn cho nó an toàn, ngập xuống một tí.
các bạn sẽ thấy cái chân nó xuống đây rồi. Bây giờ cái cổ của nó lại thấp hơn so với lại cái đường bắn của cái railing, như vậy thì chúng ta lại tiếp tục chỉnh nó lên. Ở trong này nó là vẫn là cái starboard đây, chúng ta cho cái cổ nó cao lên. Ví dụ như ở đây mình sẽ cho nó cao lên thử 100 xem có vấn đề gì xảy ra không nha. Chúng ta bấm ok. Các bạn thấy là cái cổ của nó vượt lên như thế này. Nếu như nó vượt lên như thế này thì đối với chúng ta là nó đủ rồi, thì ok, chúng ta sẽ dừng cái chuyện chỉnh cái vị trí ở đây. Hình như là cái rail này nó có tác động rồi, nếu như mà các bạn chỉnh ở đó nó không ra được, chúng ta sẽ reset rail nhé. Đây phần này của lan can mà nó gặp lại cái này thì chúng ta sẽ có một cách hết sức là đơn giản, là các bạn sẽ vào trong này nha, các bạn sẽ chọn vào đây, các bạn bấm tab cái này, các bạn chọn cái top rail. Trong trường hợp mà các bạn không chọn được top rail trong kiểu đó thì các bạn nhớ là chúng ta sẽ có một cái tùy chọn chỗ này là select pin element, nếu các bạn kích vào đây mới chọn được nha. Ở đây chúng ta sẽ bấm tab một cái, sau đó thì chúng ta sẽ edit cái thanh rail này và chúng ta sẽ dùng cái edit path nữa, và chúng ta sẽ vẽ cho nó một cái đường dẫn. Ở đây mình sẽ vẽ cái đường dẫn theo cái chiều từ đây đến đây, tại vì mình nếu như mình vẽ theo cái chiều mà từ đây xuống đây các bạn sẽ thấy là mình sẽ vẽ theo cái chiều từ đây đến đây nha. Nếu như vẽ theo cái chiều đây mà cái thanh rail nó bị ngược, nhìn cái vách nó bị ngược thì bạn sẽ vẽ theo chiều ngược lại. Trong trường hợp này mình vẽ theo cái chiều này nó ok. Ta bấm finish. Như vậy chúng ta sẽ kết nối được cái lan can nó xuống đây một cách hết sức là đơn giản. Đó là cái cách mà chúng ta bắt đầu tinh chỉnh từ từ thông qua cái việc là chúng ta đã hiểu những cái thông số cơ bản ở trên này, thì các bạn thấy là cái chỉnh cái lan can cầu thang này nó cũng đơn giản, không có vấn đề gì quá phức tạp. Clip xin phép kết thúc ở đây, chúc các bạn thực hành tốt nha.